tắt ở đây thì ngày tan trong cuộc trời mỗi sáng đêm chiều ta về. Nha anh em, nãy là mình tô từ mình tô từ phần dưới ống lên tới phần đùi rồi. Bây giờ mình sẽ giúp phần từ đùi lên trên nha anh em. Cái quần đây là hồi xưa của một cái ông anh ở trong Lim Barber bán lại cho tôi đó nè, 50.000 cho một con quần Dickie vintage quá hợp.
Tiếp tục nha anh em. Chờ tối dần rồi anh em, sắp tối rồi. Tạm biệt anh em nha. Khá khá là rõ rệt anh em.
nãy là mình tô từ mình tô từ phần dưới ống lên tới phần đùi rồi. Bây giờ mình sẽ tiếp phần từ đùi lên trên nha anh em. Ok. Lại là màu acrylic huyền thoại. Tôi pha màu nha anh em. Cái quần đại là hồi xưa của một cái ông anh ở trong Lim Barber bán lại cho tôi á anh em, 50.000 cho một con quần Dickie vintage quá hợp. Cái quần Dickie này hơn 20 năm tuổi rồi, có nghĩa là nó lâu lắm rồi anh em, nó 90S là nó lớn tuổi lắm rồi. Cho nên là màu nó bị bạc phai hết rồi nha anh em, cho nên là nó ra một cái màu không còn đẹp nữa. Tuy là nó vintage nhưng mà đi là ok.
màu acrylic huyền thoại. Tôi pha màu nha anh em. Tiếp tục nha anh em. Trên tắc ở đây thì ngày tan cho cùng bầu trời mùi xanh đêm chiều ta về pha thêm pha thêm miếng nào nữa nha này nó hơi lạ. Vô này nè. Đây mình sẽ custom một cái quần này nè.
Đây là cái quần Dickie này, quần Dickie double knee nha anh em, có nghĩa là nó có hai đầu gấu á, là đầu gấu anh người ta ngay thêm một miếng bị bạc màu rồi anh em. Hồi xưa tôi mua quần này 50.000 à, mà nó vintage đó, con đã hơn 20 năm tuổi rồi. Để anh em, đây một logo, đây một logo đẹp quá trời. Phe thêm phe thêm miếng nào nữa nha, nên nó hơi lạ.